Tất cả mọi người, làm thế nào để tất cả mọi người trên thế giới đều hiểu được nội dung mà video của mình đang nói đến. Bình thường thì mình thấy các bạn là sử dụng YouTube để làm phụ đề cho kênh của mình. Tuy nhiên cái phần ở YouTube thì những cái phông chữ và hiệu ứng của phụ đề nó không được đa dạng và không được đẹp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách làm phụ đề cực kỳ đơn giản và nhanh, có thể up lên YouTube hoặc là Facebook một cách dễ dàng và đơn giản, không cần phải cài đặt phần mềm. Đó chính là trang web chỉnh sửa video trực tuyến capwing.com. Capwing.com là một trang web chỉnh sửa video trực tuyến miễn phí, hoàn toàn miễn phí, với 13 công cụ chỉnh sửa video chuyên nghiệp, không kém gì so với các phần mềm cần cài đặt. Vậy thì cách làm phụ đề của capwing.com như thế nào? Hôm nay chúng ta cùng khám phá cách làm phụ đề. Cách làm phụ đề ở trên capwing.com cực kỳ đơn giản. Trước tiên mình chỉ việc vào Google và nhập địa chỉ web của nó, có tên là capwing.com. Đây là trang web chỉnh sửa video của capwing.com. Đây là phần chỉnh sửa video của capwing.com. Mình sẽ giới thiệu sơ qua cái phần chỉnh sửa video của nó. Nó gồm có, bạn có thể thêm layer này, thêm text này, chèn video vào này, thêm ảnh này, thêm các hiệu ứng nhãn này, âm thanh này, ghi âm này, nhãn dán này. Cái trang web này tuy là trang web trực tuyến chỉnh sửa online trực tuyến, nhưng nó rất là chuyên nghiệp, không kém gì so với các phần mềm cài đặt, với 13 công cụ chỉnh sửa video như là cắt video, tách âm thanh, làm slow motion, ghi âm, chế ảnh, chế video từ ảnh vân vân. Bây giờ chuyển sang phần làm phụ đề cho video, mình sẽ hướng dẫn trực tiếp các bạn luôn nhé. Ở trên thanh công cụ phía trên này là cái menu của nó. Chúng ta có thể chọn upload video hoặc là chọn paste URL, tức là mình sao chép cái link URL của video vào đây. Mình chọn upload video lên. Mình chọn video này để upload. Đây là cái giao diện dành cho máy tính nên là ra như thế này. Đây bên này cái phần phía bên này là cái phần hiệu ứng để chỉnh hiệu ứng phụ đề, ví dụ là phông chữ này, cỡ chữ này, giãn dòng này, màu sắc của phụ đề này, background phụ đề này, vị trí của phụ đề này. Đấy, bây giờ mình sẽ đây là Insert Title, là cái phần thêm phụ đề này. Mình sẽ thêm phụ đề nhé. Thêm đoạn phụ đề này. Thêm đoạn nào thì mình sẽ nhấn vào cái đoạn đấy. Mình có thể mình cho vào 3 đoạn phụ đề chẳng hạn, thì mình add vào 3 lần Insert Title. Bây giờ mình sẽ tiến hành dịch phụ đề cho cái video này nhé. Mình vào Auto Generate. Sau đó ở trong cái bảng này mình sẽ chọn là Select Video Language là ngôn ngữ tiếng Anh.
Mình sẽ dịch sang ngôn ngữ tiếng Anh và mình chọn mình sẽ tích vào cái ô Translate Change Speech into another language. Bây giờ mình sẽ chọn là cái Select Video Language này là cái ngôn ngữ của video này. Mình chọn ngôn ngữ của video là tiếng Việt. Mình chọn ngôn ngữ video của tiếng Việt nhé, là tiếng Việt nhé. Và ngôn ngữ khi mà làm phụ đề mình chuyển sang tiếng Anh. Mình chọn tiếng Anh. Ở bây giờ mình tiến hành nhé. Mình bấm vào Auto Generate để tiến hành làm phụ đề cho nó. Lúc nào hoàn thành 100%, tức là 4/4 ấy, thì tức là đã hoàn thành cái phần làm phụ đề. Rồi, ok rồi ạ. Ok rồi, phần phụ đề đã xong rồi. Đây là cái phần phụ đề của mình. Bởi bên trên này mình chưa nói gì nên là chưa có gì. Bên dưới này là đã có câu này đã có phụ đề rồi này. Đây, phụ đề đấy ạ. Mình có thể nhấn vào đây để chỉnh sửa phụ đề nhá. Chỉnh sửa phụ đề sao cho nó nhìn cho nó mượt, câu từ nó mượt đi. Đấy. Giờ mình có thể nghe lại nhá. Bấm lên đây để nghe lại nhá. Đấy. Ok. Bây giờ mình chuyển sang bên này, mình phóng to lên, chuyển sang bên này, sang bên này để mình chỉnh sửa cái hiệu ứng phông chữ thứ của phụ đề nhé. Đây là kiểu chữ này, kiểu chữ phụ đề này. Mình chọn kiểu chữ này chẳng hạn. Cỡ chữ này, cỡ chữ chọn lại 14. In chữ nghiêng chẳng hạn. Đây là màu sắc của phụ đề này, màu sắc của phụ đề mà nó đang là màu trắng, mình chỉ muốn chuyển sang màu khác. Đây là màu background của cái background phía sau của đây là cái background phía sau của chữ này, của phụ đề này. Mình chọn không có gì thì nó sẽ đẹp hơn, nó sẽ không che mất cái khoảng video của mình. Mình chọn none chẳng hạn, hoặc là outline outline để cho nổi bật, làm cho nổi bật cái phụ đề này lên. Rồi wrap chẳng hạn, full chẳng hạn. Đấy, thôi mình chọn none đi. Mình chọn outline cho nó đẹp. Đấy. Đây là movie down và movie up là cái phần cách hiện chữ, cách hiện phụ đề, vị trí của phụ đề ở trong video. Thì mình cái này nó trên một chút thì mình cho nó xuống một tí cho nó đẹp. Rồi, ok rồi. Rồi. Ok rồi. Khi đã hoàn thành cái phần phụ đề của mình có thể mình nhấn vào done. Done là đã hoàn thành. Giờ mình nhấn vào done nhé. Sang phần done này thì cái giao diện của nó đã hiện ra cái phần chỉnh sửa video của mình, để mình có thể chỉnh sửa cái tỷ lệ khung hình này, tỷ lệ khung hình, hoặc là cái phần âm thanh này to nhỏ này, volume to nhỏ này, volume to nhỏ này, hoặc là zoom to nhỏ này, hoặc là tỷ lệ 10. Mình chọn tỷ lệ của video của 16:9 nhé. 16:9, ok rồi. Những phần này mình không chọn. Đấy, nó rất là tiện. Bây giờ để xuất video, sang phần mình để
để xuất video, mình có thể vào export video, mình có thể đăng tải lên YouTube hoặc là Facebook luôn một cách dễ dàng. Cái đuôi video của nó sẽ hiển thị ở các đuôi dạng MP4, dạng GIF, dạng hình ảnh động hoặc là dạng MP3. Mình sẽ chọn dạng MP4 là đuôi thông dụng nhất. Hoặc là mình có thể copy link để dán vào một cái thư mục nào đấy. Nó đang định dạng cho mình. Lát nữa nó định dạng xong thì mình có thể download xuống hoặc là chỉnh sửa hoặc là copy link lại. Ok. Cái công cụ chỉnh sửa video trực tuyến của Working.com này cực kỳ tiện lợi và dễ dàng luôn. Mình chỉ cần đăng nhập miễn phí là chúng ta đã có một cái công cụ chỉnh sửa video cực kỳ chuyên nghiệp, không kém gì các phần mềm cài đặt. Vậy thì còn lý do gì để chúng ta không trải nghiệm cái trang web chỉnh sửa video trực tuyến này? Vào Working.com để trải nghiệm cái công cụ chỉnh sửa tuyệt vời này nhé. Mình sẽ dán cái link của trang web này ở bên dưới, các bạn có thể truy cập vào đây để trải nghiệm nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hãy đăng ký và ủng hộ kênh của mình các bạn nhé.